cưới. Quang Bảo và Cát Tường xin được chào mừng tất cả quý vị. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Và như thường lệ thì chúng ta cũng sẽ đến với hai cặp đôi của ngày hôm nay, xem họ đến và chia sẻ những gì trong câu chuyện tình của họ. Cái ngày hôm đó có làm điều gì ấn tượng trong rạp phim không? Không, trong rạp phim em nói thật là em nhát lắm chị, em đâu dám làm gì đâu. Ra khỏi rạp mới làm đúng không? Ra khỏi rạp sau đấy thì cũng phải mấy tháng mới làm cơ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên. Xin mời hai bạn giới thiệu về mình đi ạ. Em xin tự giới thiệu, em là Thăng. Năm nay em 28 tuổi, hiện tại thì đang làm trưởng phòng kinh doanh tại một công ty tài chính của anh. Dạ, em xin tự giới thiệu, em là Diễm Thúy. Hiện giờ nay em đang 26 tuổi. Em làm bên lĩnh vực về sở hữu trí tuệ. Ngày trước thì em học ở Hà Nội 4 năm. Sau đó thì ra trường thì em có làm cho một công ty của Nhật được hơn 1 năm đó. Thì công ty mới điều chuyển vô trong đây để công tác. Đầu tiên thì em vào công tác đây thì công ty có kiếm nhà trọ cho. Thì một ngày đẹp trời đi làm về, chị chủ nhà chị mới kéo em lại, chị bảo rằng là Thăng, mới có cô mới đến xinh lắm. Đẹp xinh trời, lắm. đúng là quá đẹp. Em lên làm quen đi. Và lầu trên lầu dưới là qua là làm quen cô hết. Trong đó thì có một cái cậu quyết tâm để tán cưa đổ cô này lắm. Nhưng mà trong xóm trọ có một cái đối thủ rất là nặng ký đối với cậu ấy. Thì cậu không biết làm nào cậu vượt qua cái đối thủ đó. Thì cậu mới gõ cửa phòng em và cậu bảo là nhờ vả. Anh ơi, bây giờ em không biết làm nào anh tán được cô ấy cả. Bây giờ anh theo em sang phòng cô đi. Và em sang phòng làm quen em hốt cô ấy luôn. Trời ơi. Yeah. Bởi vậy cái sai lầm nhất là đi cua gái mà còn dắt theo bạn là Luôn chết luôn rồi. là sai lầm. Khi có người bạn đó biết được rằng hai người quen nhau, bạn nó phản ứng như thế nào? Cái bạn mà đến nhờ em á thì vẫn coi anh em bình thường. Bạn bạn bảo là thôi anh em thì lọt sàng xuống đi, không có vấn đề gì cả. Lọt sàng xuống đi làm gì rồi. Còn một cái bạn mà theo cô rất là lâu rồi đấy mà không được, nên là sau đấy thì bạn ấy bỏ. Giai đoạn mà ảnh hay quay qua phòng em là chủ yếu là để chạy đàn cho một con bé ở cùng phòng với em. Mà con bé đó thì nó đã có người yêu rồi. Mới gì phải dạy cho con bé trong phòng em. Con bé đó nó nhờ vả chị. Nó phát hiện ra là ảnh biết đàn. Lại chơi đàn gì? Em chơi guitar. Coi như là có tài lẻ. Thật ra đến đây thì em có chuẩn bị một cái phần quà nho nhỏ để gửi tặng một nửa của mình. Vâng ạ. Em xin được trình bày ca khúc Suy nghĩ trong anh. Rồi. Dạ. Cứ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều điều. Những suy nghĩ trong anh cứ lớn lên từng phút, cứ lớn theo từng ngày khi anh được ấm áp bên em. Những suy nghĩ trong anh giờ đây chia là hai. Một nửa trong anh từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời. Nhưng nếu lỡ một ngày em nói lời chia tay, anh biết thế nào đây, anh sống thế nào đây. Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tưởng tượng thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không thèm nói. Chỉ cần cảm nhận thôi anh thấy cũng đã đủ rồi. Nhiều khi anh thầm mơ ngồi một mình cười ngẩn ngơ. Chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy trẻ thơ. Có khó không em ơi, nếu giấc mơ này xa xôi thì anh xin được giữ giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi. Yeah. Có phải ngày đó mà nghe giọng hát này cái đâm ra mới là có cảm tình với bạn này không? Lúc nghe đàn như vậy thì em cũng chưa có cảm tình gì. Mà thực ra là thấy ồn ào.
Vì em đã đi làm cả ngày rồi, đến tối về là cũng muốn nghỉ ngơi á, thì ảnh cứ đêm mà ra cứ phẩy bên cạnh là em cảm thấy không có nghỉ ngơi được. Lúc mà chạy đàn á, con bé cùng phòng của em thì nó ngồi nó tập á, thì ảnh mới lân la ảnh nói chuyện. Tập con bé kia nhưng mà nói chuyện với em. Dạ, bắt đầu là nói chuyện với em rồi hỏi han này kia nhiều hơn, cảm thấy là có nhiều cái điểm chung với lại nhiều cái sở thích tương đồng với nhau á, lúc đó thì em mới bắt đầu có cảm tình. Đến lúc nào thì hai người mới là chính thức hẹn hò với nhau? Thì em vẫn nhớ là đi xem phim, em vẫn nhớ như in thôi. Cái bộ phim đó là Chàng trai năm ấy. Xuất chiếu bọn em xem là xuất chiếu đầu tiên tại Sài Gòn luôn. Thì không còn bất cứ một ghế nào nữa ngoài hai cái ghế ở hàng đầu tiên. Thì em có gọi cho cô, em bảo là hay là giờ có buổi khác đi, bởi vì là ghế hàng đầu tiên đó thì sao coi nó khó lắm. Cô ấy bảo với em là ghế nào mà chả để ngồi. Đó, ghế nào cũng để ngồi hết. Thì em bảo đúng thật, ghế nào cũng để ngồi cả. Em cũng hiểu ý của cô là đến đây cô cũng không có cần coi phim đâu. Phải em phải với em vậy không em? Dạ Tự bịa. Em ngây thơ lắm chị. Mà tính ra từ lúc mà coi bộ phim đó tới bây giờ là gần 3 năm rồi đúng không? Tại bộ phim đó thì năm 2014. Dạ. Đúng rồi. 3 năm, hai bạn quen nhau được 3 năm. 3 năm hơn rồi đó. Nhưng mà cái ngày hôm đó có làm điều gì ấn tượng trong rạp phim không? Không, trong rạp phim em nói thật là em nhát lắm chị, em đâu dám làm gì đâu. Ngồi ngay hàng đầu. Ra khỏi rạp mới làm đúng không? Ra khỏi rạp sau đấy thì cũng phải mấy tháng mới làm cơ, chứ không làm ngay. Thì gần ngay giáp Tết là em ra ngoài Bắc em ăn Tết Tây, thì thực sự là em cảm thấy nhớ cô đó. Và nhắn tin qua lại với nhau nhiều hơn, lúc đó thì mới thực sự là ấn tượng. Ở sát bên cạnh thì chưa thấy gì nhưng mà đi rồi cái thấy nhớ Dạ, đúng vâng, không? đúng rồi. Lúc nào là tỏ tình và ai tỏ tình với ai trước? Sau cái buổi đó thì em về thì em quyết định là em chơi khô máu luôn á, là em book hết phòng trên Đà Lạt này, rồi đặt sẵn một cái lịch trình rồi. Sao em bày tỏ tình cảm. không book thành phố, book túc Đà Lạt rồi rủi cô không chịu lên Đà Lạt sao? Thế em bảo em chơi khô máu mà, thì em đi một mình. Không sao hết. Được, có chơi có chịu. Phải làm như thế thì mình mới có động lực để mình tỏ tình chị. Sao bữa đó? Thế đó thì em cũng chuẩn bị sẵn hoa rồi chocolate đến rồi nói chuyện ở kia. Và thật sự lúc ấy em cũng không biết là em đang nói cái gì luôn đó. Mặc dù kịch bản đã chuẩn bị sẵn rồi. Bữa đó anh nói gì với em nhớ không? Nói là bây giờ thì Thăng là rất là mến Thúy, vậy thì bây giờ là hai đứa mình đến với nhau được không? Ảnh là mới đưa cái vé Đà Lạt ra nữa, thì ảnh hỏi em nếu như mà đồng ý á, thì lấy một vé, còn nếu như không đồng ý thì trả lại cho ảnh. Và lúc đó thì em cầm cái vé đó và em chấp nhận, em bỏ túi luôn. Mà cả cảm xúc lúc đó của em là như thế nào? Là em cũng khoái ảnh lâu rồi đúng không? Sẵn đưa cái vé mừng quá lấy luôn hay sao? Lúc đó thì cũng vân vân, cũng hồi hộp, với lại là vào cái không gian như vậy á, thì em cũng đoán được phần nào rồi. Trong suốt cái bữa ăn đó thì em cũng chuẩn bị tâm lý cho mình, cũng suy nghĩ thử xem á là bây giờ thì cái tình cảm của mình đang như thế nào á. Lúc mà người ta đồng ý bạn thấy như thế nào? Chân tay cũng không biết làm gì hết luôn. Em nói thật sự luôn. Vậy rất là mừng. Có một cái ngày buổi đầu tiên là đi chơi với cô ấy ở thung lũng tình yêu, đi sâu bên trong đó. Thì cái hồ nó đẹp quá, nó thơ mộng quá. Thì em có dẫn cô ấy ra đó chụp hình. Và ở đó thì em mới dám mạnh dạn để nắm tay và có một cái nụ hôn đầu tiên với cô ấy. Là hôn má hay hôn môi? Hôn môi chứ anh. Ta thấy rụt rè quá, đâu có phải hỏi kỹ cụ thể. Lần nào cũng làm rồi, thầm làm cho tới luôn. Đó. Đây là cái hộp này ấy, là hộp kỷ vật của bọn em. Ở đây ấy, thì rất nhiều những cái tấm thiệp handmade mà cô ấy làm, cô ấy tặng em. Thật sự rất là đáng yêu. Đây. Ở đây cũng có những cái hình mà bọn em chụp chung với nhau trong những cái chuyến mà đi du lịch cùng nhau. Wow. Trời ơi, đẹp quá ha, cảnh mặt trời mọc rồi nhảy lên rồi ha, hôn nhau rồi ha. Trời ơi, tình tứ quá. Đi Đà Lạt không? Mấy mình đi Đà Lạt. Em nghĩ là mình coi tới đủ rồi chị, mình đừng coi nữa gì ơi. Nhưng mà chị Tường hỏi nè, hồi nãy giờ là mình toàn kể những chuyện thơ mộng, những chuyện vui. Vậy thì 3 năm có sóng gió gì trong mối tình của hai bạn không? Thì cũng có nhiều cái giai đoạn mà cảm thấy buồn lắm. Anh có bóng hồng khác hả, hay có đeo đuổi cô nào khác? Dạ không, tính em thì mưa nắng thất thường. Nhiều khi mà một cái sự việc gì đó xảy ra, cái em ngồi em tưởng tượng cho quá ra. Có một lần thì em buồn cả tháng trời. Em thấy ảnh cũng không có động tĩnh gì cả, ảnh cứ mặc kệ bả lơ em vậy á. Xong cái là em nghĩ bây giờ chắc là anh này chắc thay đổi rồi, em cũng ức trong người ấy chị. Thế là em mới nhắn tin cho ảnh bảo là thôi mình chia tay đi. Dạ tại vì nó kéo dài cả tháng rồi á, không giải quyết được. Trầm cảm cho em. Không, thật ra chị bởi vì á em ngày trước em dỗ dành Thúy rất là nhiều.
Nhưng mà cái vấn đề đừng là nước làm tới hả? Dạ vâng, đó là một. Với thứ hai là Thúy không có nói được cái nguyên nhân mà làm cho Thúy buồn. Có cái thời gian gần đây đó thì thật sự là công việc cũng rất là bận, thứ bảy chủ nhật có khi cũng không ở nhà được, có thời gian được. Cái thời điểm đó em cũng rất là hiểu cái tâm lý của Thúy, và cũng cố gắng để mà nhắn tin để mà hỏi thăm, và cũng hiểu rằng là Thúy có cái nỗi buồn và nó xuất phát từ một phần lỗi của mình. Sau đó thì dỗ dành mãi rồi mà cô cũng không cho cơ hội, cũng không biết, em không biết làm thế nào luôn. Vậy là em cứ để trôi dần đến một cái thời điểm mà khi mà bọn em cảm thấy rằng là buộc là phải hạ cái tôi của mình xuống, phải thông cảm cho nhau, thì lúc đó thì bọn em tự động đến nói chuyện và làm hòa với nhau. Hiện tại là hai bạn đã có giới thiệu đối phương với gia đình chưa? Ở phía gia đình em đó thì do rằng là hơi xa một chút, thì thời gian đầu khi mà giới thiệu Thúy về, đưa Thúy về thì bố mẹ em cũng không phải hoàn toàn ủng hộ đâu. Là muốn tìm người ở ngoài Bắc á hả? Dạ cho vâng, gần đúng ạ. phong tục tập quán vâng, rồi nữa đúng ha. rồi, dạ. Sau đó thì bố mẹ em cũng thấy rằng là hai đứa cũng rất là gắn bó. Một thời gian dài 3-4 năm trời, lúc nào cũng bên nhau như vậy á. Kể cả có những cái giai đoạn mà em gặp khó khăn trong công việc, trong cuộc sống, thì Thúy cũng là một người đồng hành với em. Bố mẹ em cũng biết, và sau đó thì mọi người ủng hộ. Phía bên nhà Thúy thì sao? Gia đình em thì biết được bên phía anh Thăng là ảnh là con trưởng. Ở ngoài Bắc thì thường là gia trưởng và muốn là con trai sẽ ở ngoài đó để thờ cúng. Em rất là xuề xòa về cái chuyện đó, nên thành ra là ba em nghĩ là sau này mà em mà ra ở ngoài Bắc là xa gia đình. Cái thứ hai mà em còn gánh thêm cả cái vai trò là con dâu trưởng thì em sẽ không có làm tốt. Anh Thăng thì đối xử quá tốt với em, thì ba má em nhận thấy được cái điều đó nên cũng đồng ý, và cũng khuyến khích em đó là nên đọc nhiều sách hơn, tìm hiểu cái văn hóa ngoài Bắc để sau này dễ dàng kết nối. Nghĩa là giờ gia đình hai bên cũng đã được ủng hộ rồi ha. Dạ. Thúy có còn mong muốn với bạn trai của mình là thay đổi cái điều gì nữa không? Thay đổi thì chắc là mỗi lần em giận hờn thì ảnh chịu xuống nước một chút xíu với em. Ủa bữa giờ chưa xuống nữa hả? Tức là phải nịnh em nhiều hơn, chứ nhiều khi ảnh chỉ có nói qua loa xong rồi cái là mặc kệ em, nhưng mà em vẫn thích ngọt một chút. Nghe chưa? Hôm nay trên sóng truyền hình bao nhiêu người mình phải lắng nghe. Ta phải chiều vợ chút, nịnh vợ chút cũng được. Về cá nhân em thì cái thời gian đầu thì thấy rằng hơi nặng nề, để nhiều lúc cũng cảm thấy mệt mỏi, hoang mang, không biết rằng là cái mối tình này rồi nó đi về đâu luôn á. Bởi vì tính Thúy cũng khá là trẻ con. Thế nhưng mà sau đấy thì em nhận được rằng ngay kể cả trong cái lúc mà Thúy giận như vậy, em cũng thấy thật sự rất là đáng yêu, rất là trân quý, và từng cái giây phút mà còn có thể bên Thúy là em đều cảm thấy vui vẻ cả. Nên là về cá nhân em thì như thế này đã tuyệt vời lắm rồi. Rồi bây giờ hai bạn còn có muốn điều gì nói với nhau nữa hay không? Hôm nay em hôm nay em đến đây thì cũng có cái món quà này, thì em muốn gửi tặng trực tiếp cho anh Thăng. Gì mà bí ẩn quá vậy, một tím đẹp quá bỏ trong cái hộp. Tôi phải đứng lên mới được, tôi tò mò lắm. Wow. Đừng có chạy nước miếng. Xích ra chỗ người ta ăn. Chị vẫn muốn hỏi em là tại sao lại làm nhiều màu sắc rồi nhiều thứ, có ý nghĩa gì trong món ăn này? Trong này là có 4 màu, em làm tượng trưng cho 4 mùa xuân hạ thu đông. Chúng ta đã đi qua là rất là nhiều mùa với nhau rồi. Em rất là đỏng đảnh, rất là trẻ con, và nhiều khi thì mưa nắng thất thường, nhưng mà em cũng hy vọng rằng trong thời gian tới chúng ta sẽ tiếp tục trải qua 4 mùa với nhau, và anh có thể hiểu được, thông cảm và đủ yêu thương để chúng ta có thể vượt qua những cái khoảng thời gian còn lại. Bạn có điều gì muốn nói hay quà tặng gì không? Thứ nhất là cơm ngon quá. Cảm ơn. Cảm ơn Thúy rất là nhiều. Thì cái món quà lớn nhất mà em có thể tặng cho Thúy đó là những cái phút giây mà bọn em cùng đi du lịch với nhau, cùng ăn uống với nhau, cùng vui chơi với nhau, cùng chung tay làm một cái món ăn nào đó, cùng tổ chức một cái bữa tiệc nào đó nho nhỏ tại nhà. Và nếu như mà Thúy không quá quan trọng những món quà về vật chất thì anh chỉ xin hứa một điều rằng anh sẽ là một món quà tuyệt vời nhất trong cả cuộc đời của em. Thế thôi. Là từ nãy đến giờ nghe hai bạn chia sẻ về câu chuyện của mình thì chị Tường thấy rằng là hai bạn đã có đủ cái tình yêu dành cho nhau. Chúc hai bạn sớm đến ngày tay trong tay về chung một nhà. Dạ, em cảm ơn chị Tường nhiều, cảm ơn các bạn nhiều. Chúc hai bạn nhiều niềm vui. Bây giờ mời hai bạn tiến lên phía trước nhận quà từ chương trình ạ. Xin mời.
Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với vòng xoay may mắn. Đầu tiên là một combo váy cưới cao cấp trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Bên cạnh đó các bạn còn có cơ hội nhận về cho mình là một suất chụp ảnh cưới trọn gói Allen cho hạnh phúc trọn vẹn trị giá 15 triệu đồng. Chúng tôi còn có một cái phần quà, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom Baby Casting, giúp cho các bạn sẽ có được những cái hình đúc tay rất là đẹp như thế này mà hình thật nha. Rồi, một điều nữa là một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và ngoài ra chúng tôi có 4 bình sữa thần thánh đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Rồi, xin mời các bạn ạ. Yeah. Và món quà các bạn có thể nhận được là quả luôn. Quả luôn. Xin chúc mừng các bạn. Các bạn đã nhận được một phần thưởng rất dễ thương và rất vô giá từ chương trình ha. Chúc mừng các bạn rất nhiều. Không biết nói gì hơn ngoài việc là chúc các bạn sẽ có được thật nhiều niềm vui, thật nhiều hạnh phúc và sẽ đi được đúng như những gì mà các bạn đã dự định sẵn nha. Chúc các bạn hạnh phúc ạ. Trang thì là một cô gái rất là hiền dịu. Một cái nữa là cô ta rất là dữ, rất là nghiêm, cái mặt rất là nghiêm. Và có thể mọi người nhìn vô rất là... Bài nói tụi tôi bị hơi bị bối rối. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau chào đón cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi, mời hai em. Rồi, chào hai bạn. Em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em tên là Thiên Trang, năm nay em 25 tuổi và hiện là nhân viên văn phòng. Chào Trang. Em chào anh Quang Bảo, em chào chị Cát Tường và chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Trần Bá Nhật, em là nhân viên IT. Em sống ở Bình Tân. Hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Bọn em thì cùng sinh hoạt là tại danh Phật tử ở tại một ngôi chùa. Dạ, cũng không có gì ấn tượng với nhau đâu. Em chỉ có là được may mắn là được chung group với Trang. Thì cái anh chị em mới là xin số điện thoại của nhau. Thì em thấy là mấy bạn này khá là xinh. Thì bắt đầu là mình phải để ý. Thì, sau đó thì về thì cũng có nhắn tin, cũng có. Nhưng mà thời gian đó thì bạn Trang đã có người yêu rồi, có bạn gái rồi. cũng khá là buồn. Bạn đó khá là hời hợt. Sau đó 1 năm thì lại cũng có một cái cơ hội lớn hơn là bọn em lại kết tới với nhau từ một cái kỳ trại. Tại cái kỳ trại này thì bọn em có cơ hội được gần nhau hơn, nhiều hơn. Và quan trọng là lúc đó bạn Trang đã chia tay bồ kia chưa? Dạ, cái đó là rồi. Cơ hội của em đã tới rồi đó. Dạ, đúng rồi. Thì bọn em được cái cơ hội là bọn em trải qua với nhau 5 tuần liên tục luôn. Cái thời gian này thì bọn em được tiếp xúc và có rất là nhiều hoạt động chung với nhau. Thì từ đó thì em cũng có nói chuyện qua lại. Thì may mắn rằng là Trang đang có trục trặc với người yêu của mình. Thì Tấn công luôn. Tấn công luôn đúng không? Dạ đúng rồi, tấn công luôn. Cái ấn tượng ban đầu của bạn về Trang là cái gì? Bởi vì là gần 1 năm rồi, hơn 1 năm đúng không? Dạ, đúng mới rồi. gặp lại nhau bạn vẫn thích Trang. Dạ, Trang thì là một cô gái rất là hiền dịu. Một cái nữa là cô ta rất là dữ. Anh có thể nhìn bạn Trang Từ khoan, bà nói tụi tôi bị hơi bị bối rối. Cô ấy là rất là hiền dịu nhưng mà cô ấy rất là dữ, rất là nghiêm, cái mặt rất là nghiêm. Và có thể mọi người nhìn vô rất là sợ, nhưng mà thực ra là cái cách đối xử với mọi người, cách ăn nói rất là dịu dàng và nữ tính, là đó rất là thích. Còn về bạn gái, Tâm trạng mình cũng đã có người yêu rồi nên là mình không quan tâm gì tới bạn này cho lắm. Cũng hời hợt lắm, bạn nó nhắn tin sáng nhưng mà tối về mới trả lời. Nhưng mà sau khi mà có trục trặc với cái người bạn trai cũ thì sau đó bắt đầu mới để ý. Dạ đúng rồi, mới bắt đầu để ý với Nhật. Lúc đó em còn khẳng định với một người chị bạn thân của em là em với thằng Nhật nó chắc không yêu nhau được đâu. Nhưng mà không ngờ thì duyên nó lại đưa tới là mình không có mách bảo được con tim của mình. Chính thức quen nhau là lúc nào? Em thả thính thì em thả thính suốt 5 tuần đó luôn. Cái lần hẹn hò đầu tiên của bạn em á, gặp nhau thôi là anh chị em nói là hậu trại, tức nghĩa là mọi người chung xuyên suốt một cái trại đó. May mắn sau là trời đó âm mưu giông tố bão bùng kéo tới, là thế là mọi người hủy kèo. Đã hẹn với bạn này rồi vẫn hai đứa tự học riêng với mình luôn. Và cái đó em có cơ hội là gặp bạn đầu tiên và nói chuyện, tại vì trước giờ là em chỉ có nhắn tin thôi. Lần nào hôn nhau nhớ không? Em nhớ cái ấn tượng, cái câu chuyện tại sao mà dẫn tới hai bạn hôn nhau ở đâu? Là ở trong quán trà sữa. Trà sữa mà hôn nhau luôn hả? Sữa luôn hả? Hôn má thôi chị, hôn má thôi. thôi. Đúng rồi. Là đó quen nhau được bao lâu rồi? Hơn 1 tháng. Em có tỏ tình với cổ không? Dạ có ạ. Nhưng mà Tỏ tình em qua tin nhắn thôi chứ không có Chưa nói có tỏ chuyện tình trực tiếp. Đúng rồi. Tới bây giờ có bao giờ tỏ tình trực tiếp với bạn chưa? dạ rồi, nói gửi gắm rất nhiều lời yêu thương lắm rồi. À, Tỏ tình ở đâu?
Quán trà sữa luôn hả? Dạ chắc là quán trà sữa. Sao trà sữa không vậy? Hai đứa em bằng tuổi nên cái thời gian mà quen nhau cũng là cái thời gian mà bọn em vừa mới ra trường. Cái lúc đó thì chỉ có em mới là có công việc ổn định thôi. Còn Trang thì bên lúc đó là chưa có công việc. Hai bạn quen nhau tới nay là được bao lâu rồi? Dạ chính xác là 3 năm 1 tháng và 4 ngày. Cũng một thời gian rất dài. Có những câu chuyện gì dở khóc dở cười giữa hai bạn không? Em quen Trang được 4 tháng thì sau đó thì em có Tết đó thì em có về qua nhà, em có xin phép ba mẹ Trang để mà em có thể quen Trang. Thì sau khi bố mẹ vui vẻ và đồng ý rồi á, bắt đầu là em có xin bố mẹ là đợt này con có dịp con lên Đà Lạt con chơi, ba mẹ cho con dắt Trang đi lên Đà Lạt chơi với con. Bố mẹ đồng ý rồi. Đồng ý hả? Dạ đúng rồi, bố mẹ đồng ý rồi, mừng quá đi. Cuối cùng ra sau là nói nhưng mà con ơi, Đăng đợt này nó rảnh, là tức là em của Trang, Đăng đợt này rảnh lắm con, nên con dắt theo Trang Đăng đi với hai đứa con nữa nghe. Rồi xong luôn, hiểu luôn. Có em trai đi theo. Rồi sao? Dạ, trong cái chuyến Đà Lạt đó thì cũng có một cái người chị cũng là bạn của hai đứa cũng đi lên đó theo dạng phượt thôi, nên bọn em cũng khá là tiết kiệm chi phí, bọn em mướn một phòng mà 2 giường đôi á. Trời ơi, trong khung cảnh lãng mạn đó, giường bên này và giường bên kia có thằng em nằm giữa. Nó cũng khá là thú vị. Rồi thậm chí là đi vòng vòng Đà Lạt thì mướn xe máy à. Mình đang hy vọng là bạn ấy sẽ đi tới và ngồi lên đằng sau mình. Ai về thằng em tôi, anh Nhật ơi chở em đi nhé. Rồi xong luôn, coi như được ba mẹ dặn trước rồi đó. Dạ đúng rồi, giống như là chắc ở nhà Dạ. ba mẹ cũng có nói gì với thằng em Dạ, đó tại vì thời gian đó thì em cũng mới quen thôi. Dạ, nên là Coi như là bạn đi Đà Lạt chơi với em trai đó, chứ không phải chơi với bạn này. dạ đúng rồi đó. Còn chuyện gì nữa không? Ba mẹ sau đó ba mẹ đồng ý, ba mẹ có phản đối gì nữa không? Bên nhà Nhật thì không có gì là phản đối hai đứa em hết, chỉ có bên nhà em thì thời gian đầu tại vì bố mẹ em thì muốn là em quen người lớn tuổi hơn, giống như là có một cái phần đó nó chững chạc hơn so với lại người bằng tuổi với mình. Nhưng mà sau một thời gian thì nó thấy Nhật cũng khá là quan tâm tới gia đình em, với bố mẹ cũng tỏ vẻ là cũng thương, nên là bố mẹ cũng dần dần là chấp nhận. Hai người có đoạn nào chia tay hay là có người thứ ba xuất hiện trong câu chuyện tình của mình không? Dạ có. Ai? Nói dạ có, mình liếc qua bên kia là hiểu ha. Sao bạn? Cái này thật sự là oan cho em quá. Thời gian mà trước khi quen Trang á thì cũng giống kiểu mà thả thính mà, thì em cũng có nói chuyện có một số Thả rải nhiều nơi. Thính luôn á. Cái lần đó là em vô tình đọc được tin nhắn Facebook của Nhật, thấy bạn là trong cái thời gian thả thính với mình nhưng mà cũng lại đi thả thính một người con gái khác. Em không có nói toẹt ra là anh tại sao như thế này thế kia, em chỉ nói là anh có gì giấu em không. Thì anh này mới nói không, anh đâu có gì giấu em đâu, anh thẳng thắn lắm, không có chuyện gì mà phải giấu em hết. Thì em mới đưa ra những cái tin nhắn đó ra cho ông này ông coi, thì ông nói tại làm sao em lại phải như vậy, cái chuyện này là lúc đó anh với em hai đứa chưa quen nhau, chưa có chính thức là gì của nhau hết, việc gì em phải ghen tuông thế này thế kia. Tại vì lúc đó là đọc tin nhắn là rủ nhau đi xem phim, rồi tại làm sao ngày hôm nay không được gặp em thế này thế nọ. Chị mình là con gái mà mình cũng phải điên lên luôn á chị, trời mình khóc quá chừng khóc luôn. Mà sau đó thì một thời gian nói chung là cũng năn nỉ ỉ ôi, chắc cũng phải gần 1 tuần, nên là em mới ngu giận cái cơn giận. Mùng 8 tháng 3 năm đầu tiên quen nhau, nguyên một ngày chờ đợi không một tin nhắn, không một lời hỏi thăm hay cái gì hết. Thì em nghĩ chắc tới cuối ngày cũng có cái gì đó gọi là đặc biệt cho mình. Tới hồi mình leo lên giường đi nằm rồi, khoảng 10 giờ mấy 11 giờ đêm rồi, cái em mới nhắn em hỏi chứ anh biết hôm nay ngày gì không. Nói thì hôm nay ngày 8 tháng 3. Mà em là con gái mà có phải phụ nữ đâu mà em đòi quà chi vậy. Trời đất ơi. Nói em như vậy là dân kỹ thuật nên em khá là khô. Trước giờ thì em rất là cứng, em không có cái vụ mà lãng mạn như vậy. Quen Trang trong 3 năm thì cũng có từ từ thay đổi. Rồi qua sáng em sao qua xin lỗi không? Dạ có, thì nói chung là hai đứa em thì cũng khá là hiểu nhau và có thể trao đổi và chia sẻ với nhau, nên những cái giận vặt á thì bọn em chỉ cần giận một tí xíu rồi còn khoảng có nói chuyện với nhau tí xíu là cũng không có gì á. Hai bạn có những cái dự tính gì cho tương lai chưa? Hiện tại thì em đã đính hôn rồi. Dạ, tháng 5 sẽ cưới. Có một cái câu chuyện vui mà sau khi đính hôn là như thế này. Thì thường á là người ta nói là đính hôn xong là phải ở rể đúng không ạ? Thì mẹ của Trang này khá là khó. Sau khi ngày đính hôn cũng cả tháng rồi á, hôm đó là muốn đi chơi, hẹn nhau đi chơi nhưng mà lại không có đi chơi được. Tại vì hôm đó Bảo vào, em ở nhà em cũng khá là nhớ, nên nó nhắn tin em ơi tối nay anh qua nhà em chơi được không? Mà thôi giờ xin phép mẹ anh ở lại luôn nha. Cái nói thôi anh ngon, anh được thì anh cứ xin mẹ đi. Liều lắm, không biết cái hôm đó em uống bao nhiêu lít mật gấu nữa. Mẹ Trang rất là khó, tại vì mẹ Trang là người Bắc á, khá là khó. Thì hôm nay em nhắn tin mẹ ơi tối nay Mẹ luôn hả? Kêu bằng mẹ luôn hả? dạ, Đính hôn rồi, dạ, mẹ dạ, đúng đính hôn rồi. rồi. Mẹ ơi tối nay mẹ cho con qua con ở lại chơi rồi con ở lại nha.
Mở mặt con sẽ ngủ với Đăng chứ không ngủ trên kia đâu mẹ. Ngủ với em trai nữa đúng không? Sợ luôn. Hèn dễ sợ luôn. Không sao, nhưng mà chị thà làm vậy đi xong rồi tối mò lên sao? Cũng gần thôi. Nhưng mà anh chị biết là thế là mẹ không trả lời. Trời ơi, bắt đầu người em bắt đầu run lên. Run ơi là run. Nó chết rồi em ơi. Anh lỡ anh chơi ngu rồi. Giờ sao là mẹ không có nhắn tin. Rồi chứ tí nữa mẹ đi qua ngoài cửa hàng, mẹ bán ngoài cửa hàng về á, thì Trang mới nói với mẹ, nói trời ơi nãy giờ tao tưởng ở nhà ở đây, tưởng em ở nhà rồi về nhà nói sau. Không đó, cái mẹ mới điện lại cho em nói dạ thôi con cứ qua chơi đi con. Thế là em tung tăng vui lắm. Nói, em còn nói với thằng em Trạch, ê tối nay tao qua nhà tao vợ tao ngủ nha, đóng cửa đi nha, đừng có đóng cửa đi nha, đừng có đợi cửa. Sau khi vào nhà mẹ rồi thì mẹ cũng dọn ra chơi, tí nữa mẹ vớt lại con Nhật, tí nữa có một cặp bưởi nào con đem về ăn đi nha con. Rồi xong luôn. Hiểu luôn. Cái em mới hỏi mẹ, ủa mẹ, cặp bưởi mà bây giờ đem về là tức nghĩa là con phải về hả mẹ? Đúng rồi con. Ngồi là cuối cùng là đi về. Dạ đi về, dạ đâu. Thôi nhưng mà phong tục người xưa nó phải vậy Dạ, mới đúng mới có rồi. giá chứ. Nhưng mà bây giờ thì hai bạn cũng đã có định trước cái ngày kết hôn rồi. Từ đây đến đó thì hai bạn thấy mình còn có những cái khó khăn gì về phía hai bạn? Nhà cửa thì ở trong đây thì cũng có rồi, nhưng mà cái việc mà để ổn định cuộc sống là vững vàng để mà lo cho vợ cho con á, thì em thật sự là cũng còn phải cố gắng nhiều lắm. Tại vì năm nay em chỉ mới 26 tuổi thôi. Trang thì sao? Em thì cái thời gian mà khi mà mới đính hôn xong á, thì em bị cái tình trạng người ta gọi là rối loạn tiền hôn nhân. Có nghĩa là em cảm thấy stress chắc cũng mất gần cả nửa tháng á, giống như là mình cứ tưởng tượng không biết là cuộc sống sau này khi cưới về thì mình sẽ như thế nào. Lúc đó em cũng chia sẻ thì Nhật chỉ nói là em tại sao em cũng phải suy nghĩ được, cái Nhật đó là suy nghĩ rất là thoáng, rất là vô tư, nên là cũng đỡ hơn, cứ an ủi động viên em được một cái phần nào đó. Bây giờ hết rồi đúng không? Dạ bây giờ thì nói chung là tạm thời cũng đã ổn rồi. Thế bây giờ còn có tật xấu nào của nhau mà mong muốn nhau thay đổi không trước khi kết hôn? Biết hết tật xấu của nhau chưa? Dạ hầu như là bọn em khá là hiểu nhau. Được một cái là bọn em có chia sẻ và có người nói thì có kẻ nghe, có người lắng nghe em nhau. mong muốn bạn gái em thay đổi điều gì? Bạn gái em thì trong mắt em giờ hoàn toàn là màu hồng đi rồi. Nhưng mà vợ em bây giờ thì khá là hoàn hảo, thì em cũng không muốn vợ em thay đổi gì hết, mà chỉ cần ráng cố gắng là tôn trọng, ráng cố gắng hiểu nhau. Còn Trang? Nhật thì nói chung là sau khi 3 năm quen nhau á, thì ảnh cũng đã thay đổi rất là nhiều, nhưng mà thỉnh thoảng thì vẫn còn bị cái tật là vô tâm, như là không có quan tâm tới cái cảm xúc của người. 8 tháng 3 mấy năm sau có khá hơn năm đầu không? Chắc cũng có được một tin Thôi vậy nhắn được thôi rồi. chứ không được gì hơn. Thôi được, có cố gắng. Em có muốn anh thay đổi cái điều gì không? Thì là bớt cái tính vô tâm lại, với lại ảnh nhiều khi cứ kiểu hứa nhưng mà xong rồi cái để đó, với là quên bẵng đi cái lời hứa của mình, mất tiêu cái là kiểu vô tâm đó, thì cũng là từ cái tính vô tâm nó đi ra. Ra là hai bạn cũng đã nghe rõ hôm nay có bao nhiêu người ở đây ha. Dạ. Mình cũng nghe đối phương nói về về mình như thế nào. Con gái nào cũng vậy hết trơn á. Chứ còn em không, giờ bất cứ cô nào ngồi đây cũng nói câu đó. Cho nên là một chút xíu thôi, cái đó nó không quá khó và cũng thật sự không quá mất nhiều thời gian. Chỉ cần mình để ý một chút xíu, mình có thể đem lại một cái nguồn năng lượng tốt cho bạn gái của mình. Vì con đường phía trước còn rất dài, thì phải nắm chặt tay nhau thì mới tiến tới cùng nhau được ha. Chúc hai bạn sẽ sớm đoàn tụ một nhà và hạnh phúc với nhau. Mà trước khi khép lại buổi trò chuyện ngày hôm nay thì hai bạn có muốn nói điều gì với nhau nữa không? Dạ có. Em rất là cảm ơn chương trình, cảm ơn ba mẹ hai bên, cảm ơn tất cả các anh chị em, tất cả mọi người đã ủng hộ bọn em đi trên con đường từ đó đến nay. Và em cũng cảm ơn những người đặc biệt của em là vợ em đã chia sẻ, đã bên em trong suốt cả con chặng đường đã qua. Mong hai đứa sẽ có một cuộc sống thật sự rất là hạnh phúc sau này. Để giảm bớt cái phần vô tâm của mình thì em có món hoa để tặng cho Trời ơi, cưng quá. Trang có muốn nói gì không? Trước tiên thì là cũng cảm ơn anh đã cùng em đi suốt những chặng đường vừa qua. Em biết là thời gian sắp tới thì hai đứa cũng sẽ còn rất là nhiều chông gai ở phía trước, nhưng mà hy vọng là với tình yêu, với cái sự tôn trọng và hiểu nhau của hai đứa thì nó sẽ xóa đi hết những cái khó khăn mà mình sắp sửa phải đối diện. Cảm ơn anh. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến vòng xoay may mắn và cơ hội các bạn sẽ nhận được những phần thưởng như sau. Đầu tiên sẽ là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Tiếp theo, các bạn có cơ hội nhận về cho mình là một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen cho hạnh phúc trọn vẹn. Ngoài ra các bạn còn có cơ hội nhận về cho mình là một voucher trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom Baby Casting. Chúng tôi còn có một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox
và ngoài ra là 4 chiếc bình sữa rất dễ thương của chúng tôi. Mời hai bạn xoay vào Rồi, xoay mời hai vào bạn. của mình. Không dám nhúng mạnh luôn á, sợ ảnh hưởng phải không? Sợ ảnh hưởng. Và các bạn sẽ nhận được về cho mình một phần thưởng, đó chính là một bình sữa thần thánh đến từ chương trình Yêu Là Cưới. Chúc mừng các bạn. Rồi, xin cảm ơn. Dạ em xin cảm ơn anh chị. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Quý vị hãy đón xem chương trình được phát sóng vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và quý vị hãy nhớ rằng nếu như quý vị có bỏ lỡ bất kỳ số nào thì chúng ta cũng có thể xem lại thông qua MCV Media trên kênh YouTube cũng như là cổng thông tin Love TV quý vị nha. Đừng quên nhấn nút subscribe cho chúng tôi và hãy luôn luôn theo dõi fanpage Yêu Là Cưới quý vị nha. Bây giờ Cát Tường và Quang Bảo xin kính chào và hẹn gặp lại. Xin chào. Yêu Là Cưới. Em thấy là nói chung là quá là hoàn hảo rồi. Phải nói là chuẩn số ca luôn. Có một cái tật xấu là gần đây em mới phát hiện, nhưng khi đang chở em đi trên xe vậy đó, cái là em anh mới xì á. Ủa vậy 5 năm nay là nín hả? Tức là lần đó đi chơi một cặp vàng, em giỡn em láng tay em ngoáy lỗ mũi vậy nè, xong rồi em mút cái tay này thì phản xạ thì em tát em một cái, em quê quá không biết làm gì, chụp em hôn lên cái. Câu chuyện này nó kỳ quá đi. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.